Là một tựa game dạng điều hành công ty sản xuất, Micas Tower đã mang đến cho người chơi những thử thách thực sự nhức não trong việc vận hành dây chuyền. Ngay từ những hình ảnh trên trang tải game đã cho thấy đây là một game nhẹ nhàng, với cách chơi dạng điều hành tycoon và những chú mèo dễ thương. Tôi cũng đã nghĩ như vậy khi bấm nút tải Micas Tower về máy để rồi sau đó thực sự nhức đầu với những thử thách của nó. Như mọi tựa game tycoon đơn giản khác, bạn được đưa ngay vào guồng khi chú mèo quản lý giải thích cho bạn một số thao tác cơ bản và làm quen với các thành phần vận hành của game thay vì giới thiệu cốt truyện. Game không có cốt truyện gì rõ ràng cả, bạn chỉ là tham gia vào việc điều hành một công ty sản xuất bánh kẹo của thế giới mèo. Ít nhất là về mặt đồ họa, chúng ta có thể chắc chắn rằng Micas Tower đi theo phong cách một game dễ thương với màu sắc nhẹ nhàng và những chú mèo đủ thể loại tham gia vào đại công ty của bạn. Các hình vẽ mô tả vật dụng, cảnh vật, các chú mèo và cả phần giao diện đều được vẽ khá tốt theo phong cách dễ thương, nịnh mắt. Đặc biệt, thoạt nhìn bạn sẽ tưởng rằng đây là game 2D hoạt hình, nhưng khi nhìn kỹ bạn sẽ thấy các chú mèo được làm bằng đồ họa 3D. Bạn sẽ thấy rõ hơn điều này khi tăng cấp cho các nhân viên mèo và nhìn chúng biến hình. Cách chơi của Micas Tower đi theo lối điều hành dây chuyền sản xuất. Cái tên Cat Tower cũng đã nói lên một phần cách xây dựng game. Các dây chuyền sẽ chia thành các tầng riêng lẻ trong một tòa nhà chọc trời. Ở tầng trệt mặc định là hai khâu cơ bản nhất gồm có điều phối hàng và xe xuất hàng mang đi bán. Ở phòng điều phối sẽ có một thang máy đi lên tất cả các tầng để gom sản phẩm trở về tầng trệt. Bạn sẽ bắt đầu với việc xây tầng đầu tiên gắn với sản phẩm cấp thấp nhất. Với số tiền xoay vòng vốn bạn tiếp tục xây các tầng trên với giá lũy tiến, và tất nhiên doanh số sản phẩm cũng lũy tiến theo. Gắn với các tầng sẽ là cơ chế tăng cấp với các mốc 25, 50 cấp sẽ nhân doanh số lên từ x2 cho đến x64 lần tùy quy định. Kèm theo đó sẽ là các phần thưởng phụ như tim, cá, kim cương, mảnh mèo nếu đạt mốc. Ban đầu, tất cả quy trình sản xuất đều cần phải được bấm bằng tay để ra lệnh. Nhưng sau đó mỗi khâu sẽ có thêm một nhân viên quản lý giúp tự động hóa việc xoay vòng sản xuất, không cần bạn phải bấm bằng tay nữa. Từ đó, mỗi tầng sẽ có chuẩn là 2 nhân viên mèo, một làm khâu sản xuất và một làm quản lý tự động hóa. Micas Tower sẽ tiến triển bằng cách đi màn, và mỗi màn bạn đều phải xây công ty lại từ đầu. Trong quá trình đó bạn sẽ làm một chuỗi khoảng 10 nhiệm vụ khác nhau để đạt đến mốc hoàn thiện và tiếp tục di chuyển sang màn kế tiếp. Mỗi màn chơi sẽ có những sắp xếp khác nhau về các tầng và các loại bánh kẹo sản xuất. Các nhiệm vụ cũng thay đổi thứ tự, tuy vậy cách chơi vẫn quen thuộc như nhau. Sẽ không có gì đáng nói nếu Micas Tower được thiết kế bình thường, nhưng game này lại được sắp xếp để làm khó người chơi một cách khá là tùy tiện. Đối với các game kiểu tycoon cùng loại, bạn sẽ dễ dàng làm các nhiệm vụ và qua màn chóng vánh. Độ khó đặt ra là những doanh số khá cao hoặc những yêu cầu vừa phải, mà bạn chỉ cần cày kỹ một chút là xong. Nhưng với Micas Tower, các nhiệm vụ được đặt như các bẫy gài khiến bạn phải lựa chọn chờ đợi trong may rủi, hoặc bỏ thật nhiều tiền để nạp. Cơ chế của game là sẽ đòi hỏi các nhân viên mèo thuộc vị trí quản lý tự động, ở mỗi tầng phải đủ cấp để kích hoạt cơ chế tự động. Nhưng cơ chế của game không hề có gì bảo đảm bạn sẽ đủ mạnh để nâng cấp các nhân viên này kịp lúc. Bạn chỉ có thể nhận các mảnh mèo một cách ngẫu nhiên giữa một rừng nhân viên khác nhau. Thế là sẽ xảy ra trường hợp nhiệm vụ yêu cầu 6 khâu phải kích hoạt tự động hóa, nhưng cái thứ 6 nhân viên không đủ mạnh để lên cấp, thế là bạn kẹt gần như vĩnh viễn ở màn chơi đó, cho đến khi mở hộp gacha, hay nhận thưởng nhiệm vụ ra đủ mạnh để nâng cấp đúng nhân viên đó. Mỗi 4 tiếng game sẽ cho bạn 2 hộp gacha cấp thấp nhất, một miễn phí và một phải xem quảng cáo. Hộp trung cấp bán giá 750 kim cương, nhưng game chỉ cho bạn bấm quảng cáo với giá 10 kim cương một lần, nghĩa là bạn phải bấm 75 quảng cáo để mở một hộp gacha tầm trung. Lựa chọn còn lại là bỏ tiền nạp để mua kim cương thôi. Hoàn thành nhiệm vụ thỉnh thoảng sẽ cho bạn mảnh mèo, nhưng bạn đang kẹt nhiệm vụ nên khả năng may mắn rút được từ nguồn này là cực thấp. Đó thực sự là ác mộng khi mỗi tầng là một nhân viên tự động hóa cố định, trong một lúc bạn có thể có 3-4 nhân viên bị kẹt kiểu này. Tất nhiên, nếu không thể tự động hóa thì bạn phải bấm công việc bằng tay hết. Micas Tower rất ưa ép bạn khi chơi, nhưng lại rất rộng lượng trong việc ném quảng cáo cho bạn. Cứ chốc chốc lại thả khí cầu mang tiền, kim cương tặng cho bạn với điều kiện muốn nhận phải bấm quảng cáo. Bất kỳ một phần thưởng nào cũng gắn kèm một nút bấm quảng cáo để 2x nhận vào.
Nhìn chung nếu chú ý kỹ bạn sẽ cảm thấy rất mệt mỏi về sự tham lam vô tội vạ của nhà sản xuất. Trải nghiệm tổng thể khi chơi Mika Tower là một sự phiền phức về quảng cáo, cũng như sự làm khó về gameplay để cố ý ép bạn phải xem quảng cáo hoặc nạp tiền. Nhưng nếu bỏ qua phần đó và chơi theo kiểu tận hưởng gameplay vô tận của một màn chơi, thì bạn vẫn có thể tìm thấy niềm vui trong sản phẩm này. Nói tóm lại, Mika Tower sẽ thích hợp với những game thủ thích trải nghiệm một màn chơi thật dài, với các nhiệm vụ khó theo kiểu vứt đó khi nào làm được thì làm, việc qua màn không quá quan trọng. Còn đối với những game thủ thích cày nhanh, thích qua màn vèo vèo thì đây là một game có thể khiến bạn lên tăng xông và vote ngay một sao cho nhà sản xuất.
Đó vậy.